Xin cảm ơn. Dạ. Chị đó. Vâng, cháu cảm ơn bác. Dạ. Bác ơi, có ai ở nhà không hả? Có. À bác. Đây là bác. Vâng. Bác. Chào bác. Bác có con dao cho cháu ngọt cho bác. Bác trồng nhiều thanh long nhỉ? Là bác có nuôi trâu nuôi bò gì không bác? Bán hết thì. À. Mấy hôm mưa to kia nước có gần đến đây không hả bác? Ngập cái mương bên ngoài gì. Ui rồi ngập đến cận mưa bên ngoài kia. Xin cảm ơn. Dạ. Chị đó. Bác có cái nồi cơm điện hồng không bác? Bác có cái nồi cơm hồng. Nhờ cháu sửa giúp với. Vâng, cháu cầm đây. Cái này phải không ạ? Vâng. Thế cháu ngồi sửa. Vâng, cháu cảm ơn bác. Dạ.
cầm vô bây giờ giặt bọng lên cầm xuống vô bác ơi rồi này cháu sửa xong rồi cháu gửi bác nhé cái này cháu không lấy tiền đâu bác đây này cháu xin nha vâng cảm ơn vâng đấy là bác